Chia sẻ rất mừng khi các bạn trẻ làm sống động văn hóa dân tộc, Thủ tướng Việt Nam, ông Phạm Minh Chính, nói những sản phẩm đó thực sự rất cuốn hút. Ví dụ, Hòa Minzy với MV Bắc Bling đã truyền cảm hứng, làm mới nền văn hóa dân tộc. Dẫn chứng này được Thủ tướng Phạm Minh Chính đưa ra khi phát biểu kết luận buổi đối thoại với 300 thanh niên Việt Nam, trong buổi kỷ niệm ngày thành lập Đoàn Thanh niên. Phát biểu kết luận, Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá đây là cuộc đối thoại dân chủ, không khoảng cách, rất có chất lượng, mang tính chia sẻ, định hướng, khả thi và hiệu quả trong thực hiện. Theo người đứng đầu chính phủ, thanh niên Việt Nam là lực lượng sung sức nhất về thể chất, tinh thần, trí tuệ, khát vọng, lòng đam mê, sự cống hiến. Đây cũng là lực lượng có tiềm năng và sức mạnh lan tỏa to lớn, luôn khát khao vươn lên, khẳng định mình, đóng góp cho Tổ quốc, cho nhân dân. Từ khi ban hành Luật Thanh niên năm 2020, đây là lần thứ 3 Thủ tướng đối thoại với thanh niên Việt Nam. Theo ông, điều này khẳng định sự quan tâm, kỳ vọng của chính phủ, Thủ tướng đối với thế hệ trẻ những chủ nhân tương lai của nước nhà. Nhấn mạnh đất nước đang bước vào kỷ nguyên mới với mục tiêu tăng trưởng năm 2025 trên 8%, Thủ tướng cho biết Đảng, Nhà nước xác định rõ khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số quốc gia là trụ cột quan trọng, là giải pháp chủ đạo, là phương thức đột phá để đạt được các mục tiêu chiến lược đề ra. Thủ tướng cho rằng thanh niên ngày nay được sinh ra trong thời đại khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số nên là lực lượng có sức sáng tạo vô hạn, có khả năng tiếp cận nhanh và làm chủ về nghiên cứu, phát triển, chuyển giao khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp và chuyển đổi số quốc gia. Quý vị và các bạn nghĩ sao về những nội dung này? Hãy chia sẻ video này và bình luận cảm nghĩ của bạn bên dưới video. Thật tuyệt vời phải không? Hãy luôn ủng hộ định hướng này nhé. Để ủng hộ kênh, hãy bấm thích video và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất của kênh YouTube Hồ Sơ TV. Điểm lại và đánh giá cao nhiều kết quả của lực lượng thanh niên trong nghiên cứu khoa học, ứng dụng công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số. Thủ tướng chia sẻ đây không chỉ là kết quả đáng tự hào mà còn là động lực mạnh mẽ để thế hệ trẻ tiếp tục cống hiến, đóng góp vào sự phát triển bền vững của đất nước. Nhắc đến vấn đề giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, người đứng đầu chính phủ cho rằng thanh niên cần đi đầu trong số hóa dữ liệu về các di sản văn hóa, các địa chỉ đỏ, tạo nền tảng trực tuyến để giới thiệu nghệ thuật truyền thống như chèo, tuồng, nghệ thuật, cải lương. Các bạn trẻ cũng làm sống động lại văn hóa dân tộc, rất mừng là như vậy. Thực sự là cuốn hút, không những trong nước mà còn ngoài nước, Thủ tướng nói và dẫn chứng MV Bắc Bling của ca sĩ Hòa Minzy đã tạo động lực, truyền cảm hứng, làm mới lại nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc. Lãnh đạo chính phủ cũng chia sẻ mong muốn các bạn trẻ sẽ quốc tế hóa văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc và dân tộc hóa văn minh nhân loại. Khi các nghệ sĩ biểu diễn cho đoàn khách quốc tế, tôi chỉ yêu cầu 2 mục tiêu. Một là quốc tế hóa nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc Việt Nam. Các bản giao hưởng nổi tiếng thế giới nhưng được dân tộc hóa bằng đàn đá, cây tre, cây nứa hay đàn nhị, đàn bầu, rất hấp dẫn. Mặt khác phải dân tộc hóa nền văn minh nhân loại, Thủ tướng nhấn mạnh. Theo Thủ tướng Việt Nam, cần khuyến khích tinh thần này trong thanh niên để tạo phong trào, khí thế và tạo động lực mạnh mẽ hơn để biến sức mạnh tinh thần này trở thành sức mạnh vật chất. Quý vị và các bạn thấy sao? Sức lan tỏa của MV Bắc Bling mà ca sĩ Hòa Minzy, nghệ sĩ hài Xuân Hinh, Tuấn Cry tạo ra có lớn không? Thật là mãnh liệt phải không? Từ trong nước ra quốc tế, rồi được cả bàn luận bởi người đứng đầu chính phủ, thật là khâm phục phải không? Dù đánh giá cao nhiều dấu ấn, song theo Thủ tướng, đây mới chỉ là những kết quả bước đầu. Chúng ta tuyệt đối không được chủ quan, thỏa mãn, say sưa với những kết quả đạt được, còn nhiều việc phải làm phía trước, còn nhiều điều phải nỗ lực, Thủ tướng Việt Nam lưu ý. Ông Phạm Minh Chính cho rằng, thanh niên Việt Nam đang tiếp tục phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức, lực cản, lớn như nguồn nhân lực trẻ đáp ứng yêu cầu phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số quốc gia còn chưa nhiều, một bộ phận chất lượng chưa cao. Bên cạnh đó là sự cạnh tranh gay gắt trên thị trường lao động khi khoa học công nghệ hiện đại dần thay thế con người trong một số lĩnh vực. Cũng theo Thủ tướng Việt Nam, hệ sinh thái khởi nghiệp của Việt Nam vẫn đối diện nhiều rào cản, hạ tầng khoa học công nghệ, hạ tầng số còn chưa được đầu tư đúng mức, còn hạn chế, bất cập về an ninh mạng, bảo mật dữ liệu cá nhân và bảo vệ chủ quyền số. Những thách thức này đặt lên vai thanh niên sứ mệnh phải chủ động, tiên phong trong đổi mới tư duy,
không ngừng trau dồi kiến thức và bản lĩnh để biến khó khăn thành cơ hội, lợi thế cạnh tranh, vươn lên làm chủ khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh. Thủ tướng cũng nêu đặt hàng đối với thanh niên Việt Nam. Một là thanh niên Việt Nam đã nói là làm, đã cam kết là phải thực hiện, đã nỗ lực rồi thì phải nỗ lực hơn nữa, đã quyết tâm rồi thì quyết tâm cao hơn nữa, đã tiên phong rồi phải tiên phong hơn nữa. Thứ hai là thanh niên Việt Nam phải biến cái khát vọng này, biến cái tư duy này, biến cái đổi mới sáng tạo này thành công trình, thành dự án, thành cái sản phẩm cụ thể, lượng hóa được, cân đong đo đếm được. Thứ ba là thanh niên Việt Nam phải phát huy tinh thần thắng không kiêu, bại không nản, phải có cái tư tưởng biến không thành có, biến khó thành dễ, biến cái không thể thành cái có thể, biến cái không quan trọng trở thành quan trọng mới là quan trọng. Dám vượt qua cái giới hạn của chính bản thân mình. Bác Hồ nói rồi, không có việc gì khó, chỉ sợ lòng không bền, đào núi vào lấp biển. Quyết chí cũng làm nên. Trong dân gian cũng đã tổng kết rồi, non cao thì cũng có đường trèo, đường dẫu có hiểm nghèo thì cũng có lối đi. Vấn đề là chúng ta tìm ra thôi. Đấy mới là tuổi trẻ, đấy mới là thanh niên Việt Nam. Một là thanh niên Việt Nam đã nói là làm, đã cam kết phải thực hiện. Phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số, theo Thủ tướng, không chỉ là nhiệm vụ mà còn là cơ hội để thanh niên thể hiện bản lĩnh, trí tuệ, khát vọng cống hiến xây dựng đất nước. Hai là thanh niên Việt Nam có tư duy sáng tạo, hành động quyết liệt, mạnh mẽ, hiện thực hóa khát vọng bằng những sản phẩm, công trình, dự án cụ thể, hiệu quả, tận dụng tốt cơ hội, phản ứng chính sách phù hợp, linh hoạt, hiệu quả. Đặt hàng thứ ba Thủ tướng Việt Nam đặt ra là thanh niên Việt Nam phải phát huy tinh thần, thắng không kiêu, bại không nản, phải có tư tưởng, biến không thành có, biến khó thành dễ, biến cái không thể thành cái có thể. Tuổi trẻ hãy nghĩ sâu làm lớn, nhìn xa trông rộng, coi trọng thời gian, trí tuệ, sự quyết đoán đúng thời điểm, nỗ lực vượt qua giới hạn của chính mình để không ngừng cống hiến, đóng góp cho quê hương, đất nước, Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính động viên. Nếu quý vị và các bạn thấy video này hữu ích thì hãy chia sẻ và bình luận cảm nghĩ của bạn bên dưới video. Để ủng hộ kênh, hãy bấm thích video và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất trên kênh Hồ Sơ TV.